Tập 10. Cẩn thận, từ từ thôi, cẩn thận nha, cẩn thận nha. Từ từ thôi, từ từ thôi. Nè, cẩn thận đó. Cẩn thận đó. Sư phụ. Pháp Tấn, con về rồi à? Sư phụ, đệ tử kính chào sư phụ. Con về là tốt rồi. Tôi vừa đến Phúc Châu là đi hỏi thăm khắp nơi, nói với mấy người buôn thuyền nếu không phải là thuyền tốt nhất tôi sẽ không xem. Cuối cùng tôi tìm tới tìm lui đã mua được con thuyền tốt nhất của địa phương, vừa thực dụng vừa sang trọng, ai nhìn thấy cũng thèm. Bằng thuyền lính của Lưu Thần Lân không? Huynh đừng nói đến con thuyền nát đó nữa. Nhắc đến là tôi tức muốn ói máu à. Con thuyền nát đó vừa gặp phải cục đá nhỏ đã gãy bờm, xém chút nữa là đưa sư phụ với chúng ta vào trong bụng cá để hoằng pháp rồi. Mua xong thuyền tôi lại chuẩn bị lương thực và mướn thuyền trưởng với thủy thủ. Đúng là 100 người chọn được một, chọn được toàn người giỏi. Đừng tưởng họ ốm yếu nha, họ rất có kinh nghiệm đi đường xa. Có người đã từng đến Ba Tư đó. Hả? Đến Ba Tư nữa hả? Nè, người ta có tài nên giá tiền thì hơi cao. Tôi không nói lời nào bèn đem tiền đặt cọc cho họ. Sau đó tôi ở bên thuyền, hằng ngày chờ các thầy đến, chờ đến độ có khi muốn nhảy xuống biển luôn nữa đó. Đúng là trong mòn con mắt. Sau đó sư phụ cho người mang thư đến. Lúc đó tôi mới biết các thầy đi nửa đường thì bị bắt giữ và đã áp giải về Dương Châu. Pháp Tấn, huynh có biết không? Sư phụ à, không có một ngày nào là chẳng nhắc đến huynh đó. Đúng vậy, tôi biết. Sau khi nhận được thơ, tôi bắt đầu giải tán thủy thủ. Sau đó bán thuyền, bán lương thực. Hey. Nè, các thầy không biết đâu. Chuyện này làm khó tôi quá trời. Người ta nói, nè, ông có phải là hòa thượng không vậy? Nói có giữ lời không? Đọc kinh làm gì chứ? Pháp Tấn, chỉ cần con an toàn trở về là sư phụ yên tâm rồi. Có thể đem thuyền và lương thực bán thành tiền mang về đây. Chỉ có Pháp Tấn con mới có tài năng như vậy. Cảm ơn sư phụ quá khen. Sư phụ à, ngài dự định lần sau sang Đông Độ thế nào? Bây giờ nói chuyện dự định còn quá sớm. Con cũng thấy đó, sư phụ bị giam lỏng trong khu vườn nhỏ này. Ngoài cổng có người canh gác. Muốn gặp người nào thì phải được sự đồng ý của hòa thượng trụ trì chùa Đại Minh. Chuyện sang Đông Độ e rằng trong vòng 1 năm khó có thể đi được. Chúng ta cứ chờ thời cơ hợp lý vậy. Đã như vậy thì con trở về chùa Bạch Tháp trước. Nếu sư phụ bên này có động tĩnh gì, xin thầy cho con biết. Được, con cứ về trước đi. Làm sao đây? Lánh mặt một chút. Xem ra chúng ta phải ra đi rồi. Lại nói lời tiêu cực rồi. Vinh Duệ à, sư phụ hiểu rất rõ là không thể thoát thân được mà. Chỉ cần một ngày sư phụ không ra khỏi Dương Châu thì tôi cũng không ra khỏi Dương Châu một ngày. Vinh Duệ, Vinh Duệ. Nhớ lại nơi này cái đêm trước khi xuất phát, tôi có thưa với sư phụ, cuối cùng lần này chúng con cũng được toại nguyện trở về nước rồi. Tôi đã mừng quá sớm. Bị bầm dập nhiều lần, mấy năm trời trôi qua, chúng ta lại trở về nơi này. Khi đó chúng ta còn ôm ấp đầy hy vọng. Bây giờ
bây giờ không còn gì nữa. Không còn gì nữa rồi. Tâm trạng của tôi cũng giống như huynh vậy. Nhưng mà ý tôi là chúng ta sẽ đi khỏi Dương Châu trước, đến một nơi nào khác ở. Chúng ta ở đây một ngày, quan phủ sẽ giám sát sư phụ từng ngày. Như vậy chỉ khiến cho sư phụ bất tiện hơn thôi. Cứ chờ khi mọi chuyện đã êm xuôi rồi, chúng ta sẽ trở về tìm sư phụ, là tìm cách sang Đông Độ. Chỉ biết làm như vậy thôi. Phù Chiếu à, thầy nghĩ sư phụ có tiếp tục sang Đông Độ không? Chúng ta phải tìm cách gặp được sư phụ đã, xem sư phụ có dự định thế nào. Như vậy chúng ta mới yên tâm được. Đừng nản lòng. Đừng nản lòng. Đừng nản lòng. Đừng nản lòng. Sư huynh à, mau vào trong nhà đi. Mấy ngày nay tôi đã nhìn lại chính mình. Tôi đã hổ danh làm đệ tử của sư phụ. Việc đại sự sang Đông Độ, tôi bị nghiệp chướng che mắt, chỉ nhìn thấy tình cảm của thầy trò, không hề có chút lương tâm của một người xuất gia. Tường Ngạn, mấy thầy giỏi hơn tôi nhiều. Thật ra lúc mới bắt đầu đệ cũng không thể hoàn toàn hiểu được sư phụ. Sau đó theo sư phụ mỗi lần ra đi, đệ thấy sư phụ mình có tâm từ bi rộng lớn như Đức Phật vậy. Trong tâm Ngài chứa tất cả chúng sanh trong ta bà thế giới này. Đúng, thầy nói rất đúng. Càn khôn nhất thể, đại đạo vô tư, cương vực tuy thuộc, Phật tánh bất diệt. Lời nói đó của sư phụ như sấm vang điện chớp, để hồ quán đảnh, khiến tôi rốt ráo thức tỉnh. Tường Ngạn, cuối cùng tôi đã hiểu được cảnh giới của sư phụ. Hiểu được sư phụ không sợ sự sống chết, mà phát nguyện sẽ Đông Độ để hoằng pháp. Thầy đi nghỉ ngơi đi, không cần phải ở đây với tôi. Sư huynh à, Tôi chỉ biết sám hối với sư phụ, thành tâm sám hối với người, thì mới có thể được người tha lỗi. sư huynh, huynh cũng là một người có tâm kiên trì và bền vững. Đệ tin là sư phụ sẽ tha thứ cho huynh thôi. Cảm ơn đã động viên tôi. Không kịp đón tiếp, không kịp đón tiếp. Hôm nay làm kinh động đến các vị trưởng lão. Chúng tôi có một việc muốn thỉnh giáo với các vị ở đây. Chuyện gì mà lo lắng quá vậy? Nếu không gấp thì tôi đã không mời mọi người đến đây. Bằng không chùa Đại Minh sắp xảy ra đại nạn rồi. Là chuyện của Linh Hữu Pháp Sư à? Đúng vậy. Linh Hữu sám hối với giám chân hòa thượng. Tối nào cũng từ chùa Long Hưng của ngài đến chùa Đại Minh này, từ canh 1 đứng đến canh 5 mới ra về. Thầy ấy đã đứng hơn 50 ngày rồi. Chuyện này... Nếu mà cứ tiếp tục như vậy, cơ thể của Lâm Bằng Sắc cũng không có chịu nổi đâu. Nè, các ngài suy nghĩ xem có cách nào giúp tôi không vậy? Chuyện này tôi cũng đã mấy lần xin cho Linh Hữu rồi, nhưng mà Đại Hòa Thượng không thèm lý tới mà. Đó là chuyện giữa thầy và trò. Cá tính của hai người đều kiên cường như nhau. Các thầy nói thử xem, có cách nào để cho Đại Hòa Thượng tha thứ cho thầy Linh Hữu không? Cách nào đây? Tôi thấy như vậy. Tội này không phải do một mình Linh Hữu gây nên. Mọi người chúng ta đều viết cáo trạng gửi lên quan phủ. Chúng ta tới đó cùng Linh Hữu sám hối. Các ngài thấy có được không vậy hả? Di Đà Phật.
Sư phụ. Sư phụ. Đại sư huynh đã sám hối với người đã đứng ở đó 60 đêm rồi. Ngày nay các vị trụ trì trong các tự viện cũng đã xin lỗi mấy đêm nay rồi đó. Sư phụ. Sư phụ. Sư phụ, người hãy tha thứ cho huynh ấy đi. Bái kiến đại hòa thượng. Mời các vị hãy trở về nghỉ ngơi đi. Đa tạ đại hòa thượng. Sư phụ. Linh Hữu. Linh Hữu, Bồ Đề Đạt Ma diện bích 9 năm, còn bất quá mới có 60 ngày mà. Sư phụ. Đa tạ đại hòa thượng. Sư phụ, đệ tử không thể nào hiểu nổi. Cũng là báo quan, tại sao thầy có thể tha thứ cho các vị hòa thượng ở Việt Châu nhưng lại không thể tha thứ cho Linh Hữu? Linh Hữu là đệ tử của ta. Thầy trò truyền đăng, quan trọng nhất là tâm tâm tương ứng. Nếu như đệ tử không hiểu được tâm nguyện của sư phụ thì làm sao mà truyền đăng cho được? Việc làm của sư huynh Linh Hữu đã khiến cho sư phụ rất thất vọng phải không ạ? Không hoàn toàn là như vậy. Linh Hữu rất ngã chấp, làm việc thì không chín chắn. Làm thầy, ta phải có trách nhiệm dạy dỗ. Tuy là đêm nào thầy ấy cũng đến trước phòng sám hối, đứng từ canh 1 cho đến canh 5. Đó là dịp tốt để phá tâm tự phụ của thầy ấy, khiến cho nó đau khổ tột cùng mà cảm nhận được lời dạy. Sư phụ, thầy làm vậy cũng là cách phương tiện để giáo hóa huynh ấy à? Nếu không làm như vậy thì nó không thể sửa đổi lỗi lầm của mình. Sư phụ. Sư phụ, nhưng mà sau cùng thầy tha thứ cho huynh ấy, vì sao không hề nói một câu khiển trách nào? Chỉ là mỉm cười là xong chuyện. Hai thầy trò tâm tâm đã tương ứng rồi thì không cần phải nói nhiều nữa. Vinh Duệ sư huynh, Hộ Chiếu sư huynh. Tư Thác. Cuối cùng tôi tìm được hai huynh rồi. Sư phụ có khỏe không? Sư phụ vẫn khỏe, chỉ là nhớ hai huynh. Chúng tôi cũng rất nhớ sư phụ. Từng đến chùa Đại Minh thăm viếng. Hả? Đáng tiếc không được như ý. 2 tháng nay sư phụ chuyên tâm nghiên cứu, không bước ra ngoài. Từ từ quan phủ cũng nới lỏng, mấy người gác cổng đều đi hết. Chỉ yêu cầu trong chùa trông coi cẩn thận, không cho phép sư phụ đi ra khỏi chùa. Vậy chúng tôi có thể đến thăm sư phụ được rồi hả? Đúng vậy, tôi đến đây đón hai huynh đi mà. Chúng tôi sẽ đi theo thầy ngay. Đi. Nào,
Ngồi đi, ngồi đi. Sư phụ à, Vinh Dự và con hôm nay đến đây để bái biệt người. Mấy năm trước, chúng con đã đến chùa Đại Minh để đảnh lễ người, cầu xin người đến đông độ để truyền pháp. Hôm nay cũng ở chùa Đại Minh, chúng con lại phải cáo biệt sư phụ. Mấy năm nay, sớm tối ở bên sư phụ, sống chết có nhau. Phải cáo biệt, nỗi khổ trong lòng khó mà tả xiết được. Nhưng mà nếu như chúng con ở lại đây thì quan phủ sẽ không buông lơi sự giám sát sư phụ. Trái lại còn khiến cho sư phụ bị nhiều phiền phức hơn. Cho nên con và Vinh Duệ thương lượng, quyết định ra khỏi Dương Châu. Vậy bây giờ các con định đi đâu? Chúng con định đến chùa Thái Bình ở quận Đồng An. Chùa Thái Bình ở quận Đồng An cách đây rất xa. Nhưng mà thời gian này các con ra đi, đó cũng là một kế rất hay. Các con yên tâm, chuyện đi sang Đông Độ chỉ là sớm hay muộn mà thôi. Ta đã quyết tâm thì sẽ không thay đổi đâu. Sư phụ, Sư phụ, chúng con đang trước. Sư phụ không bao giờ thay đổi mà. Vinh Duệ, phổ chiếu. Hẹn gặp lại sau. Sư phụ bảo trọng. A Di Đà Phật. Nói cho cùng, sư phụ là bậc cao tăng của đại đường. Chỉ cần có sư phụ, cũng giống như ánh sáng chiếu khắp cơ thể. Bây giờ bắt ngài chờ chúng ta trở về. Không biết đến khi nào chúng ta mới trở về được đây. ít nhất phải chờ đến khi nào mọi người đều nghĩ rằng sư phụ đã bỏ ý định sang Đông Độ. Nói rất đúng. Con gấp cũng vô dụng thôi. Nghe thầy dạy. Quỳnh quá. Hả? Huynh Đạt. Lâu quá rồi không gặp huynh đó. Ta đến Tô Châu. Quỳnh quá, cho mụ xem cái này nè. Là cái gì vậy? Mở ra xem đi. Cái này đẹp quá. Chính tay ta làm để tặng cho muội đó. Huynh Đạt,
muội đã hiểu được tấm lòng của huynh. Nhưng mà muội... Nhưng mà sao? Nhưng mà có thể là muội có thể sẽ đi xuất gia. Vì ai vậy? Vì chính bản thân muội. Nếu như vì sự tu tập cầu đạo mà xuất gia thì huynh không nói gì. Nhưng mà muội đi vì thầy ấy mà. Không phải. Huynh đừng đoán bậy. Muội không có. Quỳnh Hoa, muội và Tường Ngạn rất xứng đôi vừa lứa. Nhưng mà bây giờ thầy ấy đã xuất gia. Huynh biết muội rất có tình cảm với thầy ấy. Đó chẳng phải là chướng ngại cho việc tu tập của thầy ấy hay sao? Hoa trong kính, trăng dưới nước. Cái mà muội tìm kiếm là thứ hư vọng không thật. Huynh Đạt, huynh đừng nói nữa. Bây giờ muội không muốn suy nghĩ gì hết. Chỉ muốn suốt đời được sống với cha, làm tròn bổn phận hiếu đạo của người con. Tròn hiếu đạo? Nhưng mà muội có nghĩ đến việc không sanh con cái thì làm sao gọi là tròn hiếu đạo chứ? Nhưng mà cha muội đã hứa sẽ cùng giám chân đại sư đi sang Nhật Bản. Châu Hòa Sĩ là người có uy tín, khiến người kính phục. Nhưng mà bây giờ là đại hòa thượng già, các thầy người Nhật cũng bỏ đi hết rồi. Chuyện sang Đông Độ là không thể. Nói ra mình cũng không hiểu. Rõ ràng là muội chấp mê bất ngộ mà. Ta đã nói hết với muội như vậy rồi, vì sao muội vẫn không hiểu được lòng của ta chứ? Huynh Đạt, tha lỗi cho muội. Không, muội đừng lo. Ta sẽ chờ đợi đến ngày mà muội hiểu. Xuyên bối, trần bì, hoa cúc, sanh địa, tri mẫu. Được rồi, đủ rồi đó. Người kế tiếp. Lục Đạt còn nói gì nữa không? Nói tới vậy mà vẫn chưa rõ sao? Đó là chuyện tốt mà. Trai lớn lấy vợ, gái lớn gả chồng. Bình Hoa, muội nên xuất giá lâu rồi. Muội đã xuất gia lâu rồi, chứ không phải là xuất giá. Muội cũng nên xuất gia. Bình Hoa, làm sao muội lại có ý niệm như vậy? Vậy tại sao muội lại xuất gia? Tôi là tôi, còn muội thì khác. Vì sao muội lại khác? Nếu như muội đi xuất gia thì cậu phải làm sao đây? Vậy thì mọi người chuyển hết vào chùa ở là được rồi. Không được đâu. Nếu như có chuyển vào chùa ở thiệt thì tôi và cậu có thể sống cùng nhau. Còn muội thì chỉ có thể đến Amico thôi. Đi thì đi. Huynh tưởng muội muốn sống cùng với Huynh hay sao? Quỳnh Hoa,
Quỳnh Hoa, Lục Đạt là người tốt lại có tài nữa. Huynh ấy rất có cảm tình với muội. Muội không nên phụ lòng của huynh ấy. Đúng. Đúng vậy. Muội cũng cảm thấy huynh Lục Đạt rất tốt. Nếu như biểu ca cũng suy nghĩ như vậy thì muội sẽ suy nghĩ lại. Được. Vậy thì huynh sẽ chờ tin vui của muội. Huynh yên tâm, muội sẽ không để cho huynh phải chờ đợi lâu đâu. Của huynh nè. Quỳnh Hoa, Đó là quần áo muội may cho huynh và cho sư phụ mỗi người một bộ. Quỳnh Hoa, Quỳnh Hoa. Sư phụ, đạo lý này con hiểu, nhưng mà gần đây con thấy trong lòng phiền phức. Muốn đến một nơi nào đó để lẫn trốn, mắt không thấy thì tâm sẽ không phiền. Mắt không thấy, tâm không phiền là phương pháp tiêu cực. Tường Ngạn, con nên trì luật tu tập, trừ bỏ tham luyến thế tục. Như vậy mới có thể khai ngộ, mới có thể nhất thông tắc bách thông. Nào, mời. Cứ để muội. Đa tạ. Khi đó không cách nào khuyên được sư huynh Vinh Duệ, âm thầm để lại một lá thư rồi bỏ đi, khiến chúng tôi rất lo lắng. Lần trước không may gặp nạn, được hai người giúp đỡ, bần tăng cảm kích vô cùng. Đừng nói như vậy, người học Phật gặp nhau ở ngoài đường cũng phải nên giúp nhau. Hàng huống chi các vị vốn là huynh đệ, việc nên làm thôi. Pháp sư nặng lời rồi. Thái Lan, nè, chào hai vị hòa thượng Bá Bá đi. Mau tới đây. Nè, ẩm chút coi. Thái Lan, con chào hòa thượng Bá Bá đi. Cháu tên là gì? Tên là Thái Lan. Vậy à? Nó là người Nhật, cũng là người Đại Đường nữa. Thái Lan à, cha muốn nói chuyện với Bá Bá. Con hãy ra ngoài chơi với mẹ đi. Được. Cháu bé dễ thương quá. Đúng rồi. Ta không ngờ con của Quyền Lan đã lớn như vậy rồi. Đúng là thời gian như thôi đưa. Vâng. Không nói đến chúng ta từ Nhật Bản đến Đại Đường, chỉ cần nói đến lần chia tay với huynh Vinh Duệ ở Hàng Châu, chớp mắt đã qua 3 năm rồi đó. Đúng vậy. Tôi đã 50 tuổi rồi, đến Đại Đường gần 20 năm rồi, nhưng chẳng làm được việc gì. Đúng là uổng phí thời gian. Không phải, người uổng phí thời gian là đệ mới đúng. Nếu như lần trước không bị phòng phỏng vấn Giang Đông phái binh áp giải hòa thượng về Dương Châu, có thể các thầy đã được ở Nhật giúp cho đất nước được 3 năm rồi. Vì lần đó Quý có nghe nói hả? Chấn động Giang Nam mọi người đều biết đó. Tôi mang hàng đến Trường An cũng nghe thấy có người bàn tán, nói quan phủ hạ lệnh phải trông coi đại hòa thượng không cho đi ra nước ngoài. Như vậy đúng không? Đúng vậy. Vinh Duệ và tôi để tránh phong trào đã đến chùa Thái Bình ở quận Đồng An tu tập 3 năm, là để cho mọi người quên đi chuyện đông độ. Bây giờ đã 1000 ngày đêm trôi qua rồi. Ngay cả chúng tôi cũng không biết bên ngoài chùa Thái Bình có thật sự bình yên chăng nữa. 3 năm nay Đại Đường rất bình yên. Huyền Lan, đừng nói chuyện không vui. Pháp sư mời dùng trà. Làm thương gia, chúng con chỉ mong thiên hạ thái bình, làm ăn phát đạt là được rồi.
Đúng. Thiên hạ thái bình thì bá tánh sẽ không khổ. Đúng vậy. Đúng vậy. Nào. Nào. Mời. Trà ngon quá. Quyền Lan à, bây giờ chúng tôi sẽ trở về Dương Châu. Nếu tâm sang đông độ của hòa thượng không thay đổi, chúng tôi tìm được thuyền rồi, huynh có đồng ý trở về Nhật với chúng tôi không? Không giấu gì hai huynh, Ngọc Lan hiện nay đang mang bầu, không tiện đi xa. Và nếu có đi, đệ cũng muốn chờ thuyền của đại sứ giả tới rồi tính. Cũng không biết trong nước Nhật xảy ra chuyện gì nữa. Thường thì 10 năm triều đình phái thuyền sứ giả đi một lần, nhưng đã 16 năm rồi, sao vẫn không thấy họ đến? Không ai biết được. Nào, chúng ta chia tay từ đây. Đừng nói chia tay. Sư huynh yên tâm, chúng ta sẽ còn gặp lại. Quyền Lan, bảo trọng nghe. Chúng tôi đi đây. Vậy đệ không tiễn xa nữa. Vì vậy sư huynh, đi đường cẩn thận. A Di Đà Phật. Vinh Duệ, không biết là trong thời gian 3 năm chúng ta vắng mặt này, sư phụ có được khỏe hay không? Tâm nguyện có thay đổi hay không? Thầy nói đúng. Bây giờ Đại Hòa Thượng là người đã 61 tuổi rồi. Phổ Chiếu, nhìn kìa, Dương Châu. Đúng rồi. Trở về rồi. Sư huynh, sư huynh, sư huynh. Từ Thác. Sư huynh. Từ Thác. Thầy đoán ngay là hai huynh về mà. Từ Thác. A Di Đà Phật, cuối cùng gặp được hai huynh rồi, hay quá. Sư phụ có được khỏe không? Sau khi mấy huynh đi khỏi, quan phủ thấy sư phụ suốt ngày dạy luật truyền giới, chữa bệnh cứu người, xây chùa dựng tháp, bèn cho rằng ngài đã lớn tuổi rồi, muốn sang đông độ cũng lực bất tòng tâm. Từ từ thì họ không còn giám sát sư phụ mình nữa đó. Vậy à? Đúng vậy. Hay quá. Để đeo cho. Từ Thác à, nè, thầy luôn luôn ở bên sư phụ. Vậy khi vắng người, sư phụ có hay nhắc đến chuyện sang đông độ không? Chuyện này để không nghe sư phụ nhắc tới. Hai vị sư huynh đừng lo, chờ hai huynh gặp sư phụ thì sẽ biết ngay mà. Đi. Chúng ta đi thôi. Được. Đệ tử bái kiến sư phụ. Bái kiến sư phụ. Vinh Duệ, Phổ Chiếu, chẳng phải ta đang nằm mơ chứ? Vinh Duệ, Phổ Chiếu, mau đứng dậy, mau đứng dậy. Các con đến rất đúng lúc. 3 năm nay ngày nào ta cũng chờ các con. Ta tin lần này nhất định sẽ được sự che chở của Đức Thế Tôn, để chúng ta thực hiện tâm nguyện nhiều năm của mình. Sư phụ, sau khi chúng con đi khỏi, không có lúc nào là không nhớ tới người. Đều do chúng con đã làm liên lụy người. Đừng nói như vậy. Chỉ cần chúng ta có niềm tin thì chẳng lo không ra khỏi được Dương Châu, không lo vượt qua được biển lớn. Đến khi nào thì thuyền sứ giả Nhật Bản mới tới? Vì chưa có tin tức chính xác. 1-2 năm cũng không nhất định. Chúng ta không cần đợi, có thể tự mình mua thuyền đi.
Sư phụ. Sang đông độ lần này, tất cả mọi công tác chuẩn bị đều phải hết sức cẩn thận. Nhất định không được cẩu thả. Mỗi người có một trách nhiệm riêng, nhưng phải hỗ tương phối hợp. Phải làm được nhiều mà không loạn, phân minh rành mạch. Thuyền phải mua được chiếc thật tốt. Địa điểm vẫn ở cửa Tân Hà, bởi vì chỗ đó ở gần sông. Các thứ mọi người chia nhau đi mua. Phẩm chất và số lượng không được ít hơn lần trước. Sư phụ, đủ tiền không ạ? Tiền thì không lo. 3 năm trước, Pháp Tấn bán thuyền và lương thực ở Phúc Châu, đem tiền về đây rồi. Tường Ngạn chờ Pháp Tấn trở về, còn nói với huynh ấy, thầy vẫn muốn huynh ấy tiếp tục phụ trách việc mua thuyền và một số lương thực. Dạ sư phụ. Sư phụ, Thần Luân, Quan Diễn, Đối Ngộ, Đạo Tổ, Như Cao, Đức Thanh, Nhật Ngộ, các thầy ấy nói nếu sư phụ tiếp tục sang Nhật, các thầy ấy vẫn tình nguyện đi theo. Danh sách này còn có một số mới gia nhập nữa. Sư phụ xem thử đi. Sao hả? Đức Thanh vẫn còn ở Dương Châu à? Dạ. 6 năm trước, Đức Thanh cùng đạo hạng và chúng tôi từ Trường An đến Dương Châu. Từ đó đến nay vẫn theo sư phụ. Thầy ấy thiệt đáng nể. Những người này đức hạnh và học vấn đều khá. Thêm vào chúng ta và Pháp Tấn nữa là đủ rồi. Phải chọn thợ và thủy thủ cho thật giỏi. Chúng ta phải rút kinh nghiệm của mấy lần trước. Tất cả hành động phải cho thật chu đáo. Đệ tử hiểu.
Sư phụ, thuyền mua xong rồi, lương thực và Phật cụ cũng đã chuẩn bị xong, tất cả đều sắp xếp chu đáo. Dạ phải sư phụ. Thủy thủ và thợ cũng đã mời đầy đủ. Bây giờ chỉ chờ sư phụ quyết định ngày xuất phát. Tốt. Đêm dài lắm mộng. Hôm nay là 25 tháng 6. Ngày mai ngày mốt chuyển mọi thứ lên thuyền. Vào đêm ngày mốt khởi hành.